sớ phù hòa bởi các nhạc cụ đồng hưởng. Tưởng nhớ Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại, các anh hùng liệt sĩ đã hy sinh vì độc lập tự do của Tổ quốc. Tưởng nhớ các hội viên cựu chiến binh phường Đăng Thượng đã từ trần trong năm qua. Phút mặc niệm bắt đầu. Kính thưa toàn thể hội nghị, thực hiện chỉ đạo hướng dẫn của Hội Cựu chiến binh quận Đống Đa, được sự đồng ý của Đảng ủy, Ủy ban nhân dân phường Đăng Thượng, theo quy định của điều lệ Hội Cựu chiến binh Việt Nam, hôm nay Hội Cựu chiến binh phường Đăng Thượng tổ chức trọng thể lễ kỷ niệm 75 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam, 30 năm ngày Hội Quốc phòng toàn dân, 30 năm thành lập Hội Cựu chiến binh Việt Nam, đồng thời tổng kết công tác Hội Cựu chiến binh năm 2019, phương hướng nhiệm vụ năm 2020. Thay mặt ban tổ chức, cho phép tôi được gửi tới quý vị đại biểu khách quý và toàn thể hội nghị lời chào trân trọng, chúc sức khỏe, chúc hội nghị thành công tốt đẹp. Biên giới, Ủy viên Ban Thường vụ Hội Cựu chiến binh thành phố Hà Nội, Chủ tịch Hội Cựu chiến binh quận Đống Đa. Ban tổ chức trân trọng giới thiệu có đồng chí Đại tá Đặng Đức Sâu, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân. Ban tổ chức xin trân trọng giới thiệu đồng chí Đàm Thế Anh, Bí thư Đảng ủy phường Đăng Thượng. Đồng chí Phạm Thị Hồng Hải, Phó Bí thư Đảng ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường. Đồng chí Đinh Xuân Hoàn, Đảng ủy viên, Chủ tịch Hội đồng nhân dân phường. Đồng chí Nguyễn Thị Thu Hà, Ủy viên Thường vụ, Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc phường. Đồng chí Vũ Kim Minh, Ủy viên Thường vụ, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy phường. Đặc biệt hôm nay xin trân trọng giới thiệu có đội quân nhạc của Quân đội Nhân dân Việt Nam về dự và phục vụ hội nghị của chúng ta. Tiếp theo chương trình, ban tổ chức xin trân trọng giới thiệu và kính mời đại diện cấp trên
đại diện Đảng ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân, các ban ngành đoàn thể và các khu dân cư lên chúc mừng và tặng hoa hội nghị. Xin trân trọng kính mời. Hội cựu chiến binh phường Láng Thượng xin trân trọng cảm ơn Quốc hội, Đảng ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân, công an phường, các ban ngành đoàn thể, các đơn vị, công ty, nhà trường, hợp tác xã, các khu dân cư đã tặng hoa hội nghị của Hội cựu chiến binh phường. Các đồng chí đã đem đến niềm cổ vũ, động viên lớn lao để Hội cựu chiến binh tiếp tục phấn đấu hoàn thành tốt nhiệm vụ của mình. Xin hội nghị lãnh đạo một tràng vỗ tay để cảm ơn tất cả các đồng chí. Ban tổ chức xin thông báo chương trình hội nghị như sau: văn nghệ chào mừng, chào cờ, mặc niệm, tuyên bố lý do giới thiệu đại biểu, đại diện cấp trên, đại diện ủy ban, hội đồng nhân dân và các ban ngành đoàn thể tặng hoa, chủ tịch hội cựu chiến binh phường đọc diễn văn kỷ niệm, phó chủ tịch đọc diễn văn tổng kết công tác năm 2019, hội nghị thảo luận và kết luận, đại biểu cấp trên phát biểu, đại diện đảng ủy ban nhân dân phường phát biểu, trao thưởng năm 2019, kết luận và bế mạc hội nghị. Sau đó thì ta có làm lễ chào cờ, nhưng chào cờ và sau thì ta không hát, thì báo cáo với lại toàn thể hội chương trình như vậy. Tiếp theo chương trình, ban tổ chức xin trân trọng giới thiệu và kính mời đồng chí Phạm Huy Thông, chủ tịch hội cựu chiến binh phường lên đọc diễn văn kỷ niệm. Xin trân trọng kính mời đồng chí. Kính thưa các vị đại biểu, thưa toàn thể các đồng chí, thay mặt cho ban chấp hành Hội cựu chiến binh phường Láng Thượng, tôi xin đọc lời chúc mừng nhân kỷ niệm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam và 30 năm kỷ niệm thành lập Hội cựu chiến binh Việt Nam. Thưa toàn thể các đồng chí, ngày 22 tháng 12 năm 1944 tại khu rừng thuộc huyện Nguyên Bình, tỉnh Cao Bằng, đội Việt Nam tuyên truyền giải phóng quân đã chính thức làm lễ thành lập, gồm 3 tiểu đội với 34 chiến sĩ được lựa chọn từ những chiến sĩ cao Bắc nặng do đồng chí Võ Nguyên Giáp trực tiếp chỉ huy. Đây là đơn vị chủ lực đầu tiên của lực lượng vũ trang cách mạng và là tiền thân của Quân đội Nhân dân Việt Nam. Chỉ có 34 người với 34 khẩu súng của các loại, nhưng đã có những chiến sĩ kiên quyết dũng cảm trong các đội du kích cao Bắc nặng, thiếu cướp quân, là con em các tầng lớp nhân dân bị bắt áp bức. Họ đã có lòng yêu nước, chí tâm thù đảng sâu sắc, đã siết chặt họ thành một khối vững chắc, không kẻ thù nào phá vỡ. Từ ngày thành lập đến nay, đội tuyên truyền giải phóng quân luôn luôn phát triển và trưởng thành. Ngày 22 tháng 12 năm 1944 được xác định là ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam, đánh dấu sự ra đời của một tổ chức quân sự mới của dân tộc ta, một quân đội của dân, do dân, vì dân, luôn gắn bó máu thịt với nhân dân, luôn luôn được nhân dân tin yêu đùm bọc. Quân đội Nhân dân Việt Nam do Đảng Cộng sản Việt Nam và Chủ tịch Hồ Chí Minh tổ chức, xây dựng, lãnh đạo,
giáo dục và rèn luyện mang bản chất giai cấp công nhân có tính nhân dân và dân tộc rất sâu sắc. Bản chất đó được thể hiện qua trung thành tuyệt đối với Đảng, với Tổ quốc, với nhân dân, có ý chí chiến đấu thắng không tiêu, bại không nản, anh dũng chiến đấu, cần cù lao động, tận tụy công tác, thông minh sáng tạo, trong hành động, đoàn kết nội bộ chặt chẽ, dân chủ tốt, kỷ luật nghiêm, đoàn kết công dân thống nhất, đoàn kết tình quốc tế, chính nghĩa cái tình, ham học hỏi, cầu tiến bộ, tích cực rèn luyện, không ngừng nâng cao bản chất cách mạng và năng lực hành động, chịu đựng gian khổ, khắc phục khó khăn, cần kiệm liêm chính trong xây dựng và chiến đấu, làm cho nhiệm vụ đánh thắng mọi kẻ thù. Bản chất và truyền thống cách mạng của Quân đội Nhân dân Việt Nam là sự tiếp nối và phát huy truyền thống yêu nước chống giặc ngoại xâm của dân tộc Việt Nam, được các thế hệ cán bộ chiến sĩ củng cố và phát huy, đồng thời thấm nhuần bản chất cách mạng kiên quyết triệt để của giai cấp công nhân mà Đảng là đội tiên phong, trở thành một đợt nét đặc trưng riêng có của Quân đội Nhân dân Việt Nam mà như Chủ tịch Hồ Chí Minh đã nói, quân đội ta chung với Đảng, hiếu với dân, nhiệm vụ nào cũng hoàn thành, khó khăn nào cũng vượt qua, kẻ thù nào cũng đánh thắng. Quân đội ta, Hội Cựu chiến binh Việt Nam là một đoàn thể chính trị xã hội, thành viên của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, là một cơ sở chính trị của chính quyền nhân dân, một tổ chức trong hệ thống chính trị của Đảng Cộng sản Việt Nam, hoạt động theo đường lối chủ trương của Đảng, hiến pháp và pháp luật của nhà nước và theo điều lệ của hội. Mục đích của hội là tập hợp đoàn kết tổ chức động viên các thế hệ cựu chiến binh giữ gìn và phát huy bản chất truyền thống bộ đội Cụ Hồ, tích cực tham gia xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, bảo vệ thành quả cách mạng, xây dựng và bảo vệ chính quyền, chế độ xã hội. Thưa các đồng chí, kỷ niệm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam, ngày truyền thống của cựu chiến binh Việt Nam, mỗi cán bộ hội viên hãy nêu cao tinh thần trách nhiệm, phát huy bản chất truyền thống tốt đẹp của đội Cụ Hồ, ra sức phấn đấu xây dựng là chọn đội hội trong sạch vững mạnh, tích cực tham gia công tác xây dựng địa phương, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ, góp phần xây dựng phường, thành phố ngày càng giàu đẹp, văn minh, hiện đại. Chúc các đồng chí và gia đình luôn mạnh khỏe. Xin trân trọng cảm ơn các đồng chí. Kính mời đồng chí Nguyễn Xuân Hùng, Phó Chủ tịch Hội Cựu chiến binh phường lên đọc báo cáo tổng kết công tác hội và phong trào thi đua giữ vững nhiệm vụ năm 2020. Xin trân trọng kính mời đồng chí. Kính thưa các đồng chí đại biểu, tôi toàn thể hội nghị. Thay mặt ban chấp hành, tôi xin được báo cáo tổng kết năm 2019 và nhiệm vụ năm 2020 của Hội Cựu chiến binh phường. Một năm mã đặc điểm điển hình. Hội Cựu chiến binh phường là một tổ chức chính trị xã hội đặt dưới sự lãnh đạo của Đảng, trực tiếp toàn diện của Đảng ủy phường Láng Thượng và sự chỉ đạo của Hội Cựu chiến binh quận Đống Đa, thành phố Hà Nội. Hội Cựu chiến binh phường Láng Thượng có quân số 801 đồng chí hội viên, được tổ chức thành 15 chi hội. Ban chấp hành có 17 đồng chí. Phường Láng Thượng có diện tích 1,25 km² với dân số 3,8 vạn người. Hội Cựu chiến binh phường Láng Thượng hoạt động trên địa bàn rộng, đông dân nên rất phức tạp về an ninh, trật tự, an toàn giao thông. Năm 2019 có nhiều thuận lợi về kinh tế, chính trị, xã hội ổn định, đời sống của cán bộ, hội viên ngày càng được cải thiện. Nhưng cũng có khó khăn do cán bộ, hội viên tuổi ngày càng cao, sức khỏe yếu, nhận thức chưa được đồng đều, kinh phí hoạt động của hội còn hạn chế. Do vậy, có phần ảnh hưởng đến quá trình tổ chức thực hiện nhiệm vụ. Trong năm qua, hội đã có nhiều cố gắng đạt thành tích trong hoàn thành nhiệm vụ, được các cấp khen thưởng nhiều lần, luôn là những hội đứng đầu trong Hội Cựu chiến binh quận Đống Đa. Đạt được kết quả trên là do tập thể, ban chấp hành đã đoàn kết, đồng thuận cao trong lãnh đạo, chỉ đạo hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao. 2 năm lại, kết quả đạt được trong năm 2019, ban chấp hành thường xuyên bám sát nghị quyết của Đảng ủy, quán triệt nghị quyết tới các cán bộ ban chấp hành và toàn hội. Trên cơ sở đó, tìm ra các biện pháp thực hiện thắng lợi nghị quyết của Đảng ủy. Năm 2019 đã tập trung xây dựng kế hoạch của năm sát với thực tế, mang tính khả thi cao. Hội đã giữ gìn được sự đoàn kết nhất trí, tập hợp các thế hệ, phát triển và xây dựng hội. Hội luôn tuyên truyền cho hội viên gương mẫu, động viên gia đình và nhân dân chấp hành thực hiện tốt mọi chủ trương, chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước. Trong năm không có hội viên nào vi phạm kỷ luật. 100% hội viên có lập trường tư tưởng, bản lĩnh chính trị vững vàng, kiên quyết đấu tranh chống mọi biểu hiện tiêu cực, tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Theo tinh thần nghị quyết Trung ương 4 của Đảng, hội luôn có 25 đồng chí trong đội trực phòng chống biểu tình bạo loạn. Hội sẽ tổ chức tốt phong trào thi đua cựu chiến binh gương mẫu, đặc biệt là đợt thi đua cao điểm kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh và 20 năm thành phố Hà Nội được UNESCO công nhận là thành phố vì hòa bình. Bằng những việc làm cụ thể, trong năm hội đã có những hoạt động nổi bật phương hướng nhiệm vụ năm 2020. Năm 2020 là năm trắng, đất nước có nhiều ngày kỷ niệm lớn trọng đại như thành lập Đảng mùng 3 tháng 2, giải phóng miền Nam 30 tháng 4, sinh nhật Bác Hồ 19 tháng 5, cách mạng tháng 8, quốc khánh mùng 2 tháng 9, năm tiến hành đại hội Đảng các cấp. Trong tình hình kinh tế chính trị cơ bản ổn định nhưng cũng có những nguy cơ tiềm ẩn phức tạp về an ninh chính trị, trật tự xã hội, hội cần tập trung thực hiện một số nhiệm vụ như sau: phát huy kết quả đạt được năm 2019, nhanh chóng khắc phục những điểm còn hạn chế, bám sát nghị quyết của Đảng ủy, chỉ đạo của cấp trên, tổ chức xây dựng kế hoạch, triển khai phân công theo dõi sức khỏe gia đình nội bộ chân thành cảm ơn. Các đồng chí vừa nghe xong đồng chí Phó Chủ tịch đọc cái tổng kết công tác năm 2019. Sau đây xin hội nghị các đồng chí thảo luận, chúng ta tham gia và đóng góp vào cái bản báo cáo. Trong tay các đồng chí cũng đã có rồi, và các đồng chí đây trong cái bản của đồng chí Hùng cũng tóm tắt thôi. Thế nhưng mà các đồng chí có vấn đề gì xin mời các đồng chí chúng ta tham gia có ý kiến ạ. Thưa toàn thể các đồng chí cũng hoàn toàn nhất trí với cái bản báo cáo thành tích của hội trong tài lượng Trung ương hội tặng thêm bằng khen. Đấy là một trong những hội xuất sắc nhất, không phải là của riêng của nội hoặc là riêng thành phố, mà là xuất sắc nhất của Trung ương, của cả nước mới được Trung ương hội khen. Cái đề nghị chúng ta cho một trả vỗ tay nữa để nhiều việc. Kính thưa các đồng chí, hội nghị được trong đó thành tích như nay là được cái sự quan tâm của các đồng chí chỉ đạo của các hội cấp trên, và đặc biệt là trực tiếp của hội cựu chiến binh quận Đống Đa. Sau đây cũng xin trân trọng giới thiệu đồng chí Đinh Minh Giới, ủy viên thường vụ ban chấp hành hội cựu chiến binh thành phố Hà Nội, chủ tịch. Thưa các đồng chí đại biểu, kính thưa toàn thể các đồng chí, hôm nay tới dự các đồng chí làm lễ kỷ niệm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam và 30 năm là kỷ niệm là ngày thành lập Hội cựu chiến binh Việt Nam. Thay mặt các đồng chí ban chấp hành, các đồng chí thường vụ và các đồng chí thường trực, lời đầu tiên xin chúc toàn thể là các đồng chí đại biểu cùng là các đồng chí dự hội nghị hôm nay có một sức khỏe mạnh và rất là hạnh phúc ạ. Về cái phần dự lễ kỷ niệm của hội thì ở đây thì tôi thấy là các đồng chí là chúng ta làm theo cái hướng dẫn chỉ đạo là của trên tất cả các cái mặt là 75 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam và 30 năm thành lập Cựu chiến binh, thì các đồng chí ở đây thì chúng ta cũng đã nắm được cái tinh thần đó rồi. Riêng về 30 năm thành lập Cựu chiến binh Việt Nam thì trải qua một quá trình hình thành và phát triển cho đến bây giờ, thì chúng ta thấy là qua một chặng đường rất nhiều gian nan vất vả. Sau này là sẽ phát hành các cái quyển lịch sử mà hiện nay thành phố là đang phát hành tới đây xin cấp, thì các đồng chí sẽ đọc sẽ thấy là chúng ta trưởng thành từ những cái lúc đi vận động từ mấy chục hội viên, sau rồi mấy trăm hội viên cho đến bây giờ toàn thành phố Hà Nội mà chúng ta có 27 vạn hội viên cựu chiến binh, 1 vạn cựu chiến binh của quận Đống Đa, cũng như là gần 1.000 hội viên cựu chiến binh của phường Láng Thượng. Với tinh thần các đồng chí trước hết tôi nói là cựu chiến binh của chúng ta là đoàn kết, thống nhất cao, gương mẫu. Đấy là trong mọi vấn đề lĩnh vực, đặc biệt là chúng ta ở đây thì hội viên cựu chiến binh chúng ta trong cái năm vừa rồi nhiều sự kiện, nhưng mà đối với phường Láng Thượng các đồng chí tham gia rất tích cực. Các cái hội nghị là Mỹ Triều rồi các cái được cái là chúng ta giải tỏa giao thông rồi các thứ ở đây tôi thấy là phường Láng Thượng đồng chí làm rất tốt, mà ở đây thì hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ mà chúng tôi đã đề nghị là Trung ương hội là vấn đề là bằng khen. Riêng về cái phần Trung ương hội khen thưởng công chí, ở đây thì chúng tôi là
sau khi mà nghe báo cáo của phường Ấn Tượng ấy thì các đồng chí tập trung vào 4 cái đề án là chính. Một cái đề án thứ nhất là chúng ta tham gia xây dựng bảo vệ đảng và chính quyền, bảo vệ nhân dân, bảo vệ chế độ xã hội chủ nghĩa, thì cái phường Ấn Tượng là chúng ta làm cực kỳ tốt luôn. Đấy là cái việc thứ nhất. Cái thứ hai nữa là các đồng chí là tham gia cái đề án thứ hai là chúng ta là chăm lo xây dựng đời sống hội viên, đẩy mạnh nghĩa là nâng cao cái chất lượng sinh hoạt. Mặc dù trong cái điều kiện hiện nay là chúng ta ở đây là hội viên chúng ta có tuổi rồi, nghỉ hưu cả rồi, điều kiện chúng ta làm kinh tế không thể là như các cái lúc mà chúng ta còn trẻ được, nhưng mà với tinh thần trách nhiệm của cán bộ hội viên ở đây, các đồng chí đoàn kết thương. Đàm Thế Anh, Bí thư Đảng ủy phường lên phát biểu ý kiến với hội nghị. Xin trân trọng kính mời. Kính thưa Đại tá Đinh Minh Giới, Ủy viên Thường vụ Cựu chiến binh thành phố, Chủ tịch Hội Cựu chiến binh quận Đống Đa. Kính thưa Đại tá Đặng Đức Song, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân. Kính thưa đồng chí Nguyễn Hoài Nam, Bí thư Đảng ủy phường Láng Hạ, nguyên Bí thư Đảng ủy, Chủ tịch Hội đồng nhân dân phường Láng Thượng. Kính thưa các đồng chí đại diện cho Hội Cựu chiến binh quận Đống Đa. Kính thưa các quý vị đại biểu khách quý, kính thưa toàn thể các đồng chí cựu chiến binh phường nhà. Về dự hội nghị kỷ niệm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam, 30 năm ngày thành lập Hội Cựu chiến binh Việt Nam và tổng kết công tác cựu chiến binh năm 2019, triển khai phương hướng nhiệm vụ năm 2020, đồng thời trao kỷ niệm chương cho các đồng chí cựu chiến binh. Thay mặt cho Đảng ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam phường, tôi xin được gửi tới các quý vị đại biểu khách quý cùng toàn thể các đồng chí lời chào, lời chúc sức khỏe, hạnh phúc, chúc hội nghị của chúng ta thành công tốt đẹp. Kính thưa các đồng chí đại biểu khách quý, kính thưa toàn thể các bác các đồng chí, chiến đấu trưởng thành trong lực lượng vũ trang nhân dân do Đảng, Chủ tịch Hồ Chí Minh sáng lập, tổ chức lãnh đạo, giáo dục và rèn luyện, được nhân dân hết lòng tin yêu đùm bọc. Hội Cựu chiến binh Việt Nam đã trưởng thành qua các cuộc kháng chiến chống thực dân, đế quốc xâm lược, giải phóng dân tộc, bảo vệ Tổ quốc. Cựu chiến binh đã có những cống hiến to lớn vào sự nghiệp cách mạng và luôn là lực lượng tuyệt đối trung thành với Đảng, Nhà nước và nhân dân, góp phần xây đắp nên truyền thống bộ đội Cụ Hồ. Đặc biệt, chúng ta đang đứng trên mảnh đất được Đảng và Nhà nước ghi nhận và phong tặng là mảnh đất anh hùng. Bước vào thời kỳ mới, cùng với cựu chiến binh quận, thủ đô và cả nước, Hội Cựu chiến binh phường nhà đã phát huy truyền thống tốt đẹp, gương mẫu đi đầu trong các phong trào thi đua yêu nước, thể hiện trên các mặt như vận động cựu chiến binh giữ vững và phát huy bản chất. Đến dự và phát biểu, các đồng chí đã dành những lời nói và tình cảm tốt đẹp cho Hội Cựu chiến binh phường cùng những nhận xét đánh giá, đồng thời chỉ ra những phương hướng nhiệm vụ trong năm tới. Chúng tôi xin tiếp thu và đưa vào chương trình kế hoạch công tác để thực hiện. Thay mặt cho ban chấp hành Hội Cựu chiến binh phường, xin chúc các đồng chí và gia đình mạnh khỏe hạnh phúc. Xin trân trọng cảm ơn các đồng chí. Sau đây tôi xin trân trọng giới thiệu đồng chí Đinh Đức Viện điều khiển việc trao thưởng. Để tặng các đồng chí nguyên là chủ tịch, phó chủ tịch Hội Cựu chiến binh phường trong các nhiệm kỳ trước nhân dịp 30 năm ngày thành lập Hội Cựu chiến binh Việt Nam. Tôi xin trân trọng kính mời đồng chí Đặng Đức Song, đồng chí Phùng Đức Huy, đồng chí Lê Đăng Phành, đồng chí Phạm Tuần, đồng chí Nguyễn Văn Khuyến và đồng chí Lương Văn Nhưỡng xin trân trọng kính mời lên sân khấu để ban chấp hành đương nhiệm tặng quà cho các đồng chí là chủ tịch, phó chủ tịch qua các nhiệm kỳ trước. Xin trân trọng kính mời.
mời đồng chí Phạm Huy Thông, Chủ tịch hội lên nhận thưởng, và xin trân trọng kính mời đồng chí Đinh Minh Giới, Ủy viên Thường vụ Hội Cựu Chiến binh thành phố Hà Nội, Chủ tịch Hội Cựu Chiến binh quận Đống Đa lên trao thưởng. Xin trân trọng kính mời. Xin trân trọng về tập thể, năm nay Hội Cựu Chiến binh phường Đan Thượng có 2 tập thể được quận hội tặng thưởng, gồm có chi hội 8 và chi hội 14. Xin trân trọng kính mời đại diện của chi hội 8 và chi hội 14 lên sân khấu để nhận thưởng. Xin trân trọng kính mời đồng chí Đàm Thế Anh, Bí thư Đảng ủy phường lên trao thưởng. Xin trân trọng kính mời. Xin cảm ơn đồng chí. Thấy của anh che hết cả người. Rồi. Căn cứ biên bản hội đồng thi đua khen thưởng Hội Cựu Chiến binh phường họp ngày 30 tháng 8 năm 2019 về việc khen thưởng tổng kết công tác hội năm 2019. Quyết định điều 1, công nhận và tiền thưởng cho 9 tập thể chi hội hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ, gồm 3 tập thể chi hội hoàn thành tốt nhiệm vụ năm 2019. Biểu dương và tiền thưởng cho 68 hội viên hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ năm 2019, có danh sách kèm theo. 6. Chi hội 13, chi hội 9 và chi hội 15, tổng số là 9 hội. Chi hội hoàn thành tốt nhiệm vụ là chi hội 7, chi hội 10, chi hội 12 là 3 chi hội. Về cá nhân hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ gồm có 68 đồng chí. Chi hội 1 gồm các đồng chí Phan Đức Hiếu, Vũ Xuân Cự, Hà Viết Khải, Phạm Văn Đào. Chi hội 2 Phạm Đình Tùng, Trần Văn Thành, Lương Văn Phúc, Lê Thị Thơ. Chi hội 3 Phan Trọng Đồng, Nghiêm Xuân Trường, Đỗ Văn Thuật. Chi hội 4 Hoa Xuân Bình, Phùng Đức Huy, Nguyễn Phi Chín. Chi hội 5 Nguyễn Văn Khôi, Nguyễn Văn Thành, Nghiêm Văn Đốn, Nguyễn Thị Thanh Trung, Thân Thị Viết. Chi hội 6 Võ Văn Bá, Lê Trọng Trường, Nguyễn Thị Mát, Đặng Văn Trung, Nguyễn Văn Quang. Chi hội 7 Vũ Thị Huyền Nga, Nguyễn Thị Hiên, Nguyễn Văn Hiếu, Nguyễn Văn Xuyên, Hàn Thạch Hải. Chi hội 8 Nguyễn Hữu Đập, Nguyễn Thượng Phu, Nguyễn Văn Bỉ, Đào Thị Lân, Vũ Văn Duyên, Trần Thị Thanh Mai, Nguyễn Công Lương. Chi hội 9 Lương Hữu Việt, Hoàng Phúc Phần, Trần Đình Hưng, Nguyễn Đồng Toàn, Nguyễn Văn Hải. Chi hội 10 Nguyễn Thị Tị, Đinh Bá Đương, Vũ Thị Chuốt, Phan Thị Tranh, Nguyễn Bách Nguyên. Chi hội 11 Nguyễn Công Quân, Vũ Thị Tâm. Chi hội 12 Hà Thu Hương, Nguyễn Tiến Dựa, Nguyễn Văn Tuấn, Lê Thị Thanh. Chi hội 13 Nguyễn Văn La, Mai Công Thành, Dương Thanh Tôn. Chi hội 14 Cao Xuân Cường, Tống Thành Đại, Đỗ Văn Đảm, Đinh Xuân Độ, Lê Thị Bích Liên, Đỗ Thị Nhi, Đặng Đức Sau, Lại Quang Thảo, Nguyễn Đăng Thinh, Phạm Văn Thao. Chi hội 15 Nguyễn Ngọc Chiêu, Nguyễn Văn Mỹ, Chu Phương Thức. Đấy là toàn bộ danh sách 68 hội viên được biểu dương khen thưởng năm 2019. Kính thưa toàn thể các vị đại biểu, phần trao thưởng đến đây là kết thúc.
ban tổ chức xin trân trọng kính mời đồng chí Phạm Huy Long, chủ tịch hội phường lên kết luận và bế mạc hội nghị. Xin trân trọng kính mời. Kính thưa các vị đại biểu, thưa toàn thể các đồng chí, sau một thời gian làm việc, hội nghị chúng ta đã thành công tốt đẹp. Chúng ta đã tổ chức tốt và đúng nghiêm túc lễ kỷ niệm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam và 30 năm thành lập Hội Cựu chiến binh Việt Nam. Tổng kết công tác năm 2019, trao phần thưởng cho các cá nhân và tập thể có thành tích xuất sắc trong năm vừa qua. Các đồng chí đến dự hội nghị, đồng chí đại diện cho Hội Cựu chiến binh quận Đống Đa, đồng chí đại diện cho Đảng ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc phường Đáng Thượng đã phát biểu ý kiến cho chúng ta những phương hướng nhiệm vụ năm 2020. Thay mặt cho ban chấp hành Hội Cựu chiến binh phường, tôi xin trân trọng cảm ơn các đồng chí đại biểu và cảm ơn tất cả các đồng chí có mặt tại đây và xin kết thúc hội nghị tại đây. Xin mời hội nghị đứng dậy làm lễ chào cờ. Chào cờ chúng ta không hát không gà. Hạ cờ. Chào cờ.